Diễn biến hai chuyến bay có thể đã khiến cho chủng Omicron lây lan khắp thế giới. Vì sao thuốc uống của Merck và Pfizer có thể là phao cứu sinh giữa những làn sóng dịch? Nghiên cứu, người mắc Covid-19 nặng dù hồi phục vẫn có nguy cơ tử vong gấp đôi trong 12 tháng. Quân đội Myanmar săn lùng, đốt phá, gây khủng hoảng nhân đạo ở biên giới Ấn Độ. Nhật yêu cầu phi đội F-16 của Mỹ ngừng hoạt động sau sự cố khẩn cấp. Ông Kim cảnh báo Triều Tiên vẫn phải tranh đấu hết sức vào năm 2022. NASA cảnh báo thiên thể to hơn tháp Eiffel sẽ áp sát trái đất ngày 11 tháng 12. Khám phá bí ẩn kỳ này, kỹ sư người Anh tuyên bố máy bay MH370 chìm xuống núi ngầm ở Ấn Độ Dương. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Theo tờ New York Times, vào ngày 26 tháng 11, hàng trăm hành khách từ Nam Phi đã khởi hành tới thủ đô Amsterdam, Hà Lan trên chuyến bay KL592. Họ trang bị hàng loạt giấy tờ cần thiết để di chuyển hàng không, trong khi hải quan nỗ lực hoàn tất các thủ tục phức tạp, theo yêu cầu của giới chức tại điểm đến. Một số nước như Mỹ yêu cầu tất cả hành khách tiêm chủng đầy đủ và phải có giấy xét nghiệm âm tính khi nhập cảnh. Một số nước không quy định như vậy. Trên chuyến bay dài, chỉ có một vài hành khách đeo khẩu trang, trong khi tiếp viên hàng không lại mang khẩu trang không che kín mũi, theo một vài nhân chứng kể với tờ Times. Cuối cùng, khi máy bay cất cánh, hành khách chìm vào giấc ngủ hay dán mắt vào màn hình, mọi thứ bắt đầu trở nên hỗn loạn trên mặt đất. Tin tức về chủng Omicron được phát hiện ở miền Nam châu Phi đã khiến cho hàng loạt quốc gia vội đóng cửa biên giới. Khi hạ cánh xuống Amsterdam, hàng trăm hành khách đã bước qua một thời kỳ khác, một hiện thực hậu Omicron đầy khó khăn. Các hành khách hít vào bầu không khí đầy virus trên những chuyến bay nằm im trên đường băng, sau đó chống lại cơn mệt mỏi ở phòng chờ sân bay đông nghẹt người, chờ đợi làm giấy xét nghiệm Covid-19. Hóa ra, những người chung chuyến bay với họ đã nhiễm biến thể mới Omicron. Chúng tôi ở chung một nơi, chung một phòng suốt hàng chục tiếng đồng hồ. Trích lời ông Jan Magic, 39 tuổi cho biết, chúng tôi cảm thấy như bị giam cầm, rõ ràng virus đã lây lan xung quanh. Cuối cùng, giới chức Hà Lan ghi nhận hơn 60 người trên hai chuyến bay hãng KLM trở về từ Nam Phi dương tính với virus, bao gồm ít nhất 14 người nhiễm chủng Omicron. Nhà chức trách Hà Lan cách ly tập trung các F0 và bắt giữ một cặp đôi trốn cách ly, định bỏ chạy về Tây Ban Nha. Trong khi đó, hàng trăm hành khách có giấy xét nghiệm PCR âm tính được phép trở về nhà hoặc lên chuyến bay di chuyển đến điểm cuối hành trình. Họ đi khắp nơi trên thế giới, ai biết là ở đâu? Trích lời bác sĩ Fabrizio Briglasco, một nhà nghiên cứu về trường học nổi tiếng ở Đại học Milan, Ý. Ông nói, đáng lẽ tất cả hành khách nên được cách ly và giám sát chặt chẽ trong vòng 7 đến 19 ngày bởi vì họ có thể đã nhiễm virus trên chuyến bay và ủ bệnh nên có kết quả xét nghiệm âm tính. Nếu chủng Omicron được xác nhận là lây nhiễm nhanh, hai chuyến bay đáp xuống Hà Lan chẳng khác nào quả bom hẹn giờ, bác sĩ Briglasco cho biết. Mỹ công bố phát hiện ca nhiễm siêu biến thể Omicron đầu tiên là người ở bang California đã tiêm phòng đầy đủ và trở về từ Nam Phi. Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ cho biết các hãng hàng không Mỹ đã thông báo tên của hành khách đến từ các vùng phía Nam châu Phi, khu vực đang bị Omicron bủa vây. Hiện Hoa Kỳ đang lên kế hoạch chống lại sự lây lan của Covid-19 trong mùa đông. Theo Reuters, có thể chính quyền Washington sẽ ban hành quy định phòng chống dịch nghiêm ngặt hơn đối với du khách trong thời gian tới, bao gồm cả yêu cầu bắt buộc đeo khẩu trang. Theo WHO, tính đến ngày 28 tháng 11, đã có khoảng 56 quốc gia đã thực hiện các biện pháp hạn chế đi lại để phòng ngừa Omicron. Hoa Kỳ đã cấm gần như tất cả những người nước ngoài từng ở một trong 8 quốc gia Nam Phi. Ban Cố vấn Chính phủ Mỹ vào hôm thứ Ba đã bỏ phiếu chấp thuận dùng thuốc kháng virus của hãng dược Merck, đánh dấu lần đầu tiên một loại thuốc được Mỹ cho phép sử dụng ở nhà để điều trị COVID-19. Kết quả bỏ phiếu rất xích sao, với 13 phiếu thuận và 10 phiếu chống đối với sử dụng thuốc mới. Hơn nữa, nhiều khả năng thuốc chỉ được dùng hạn chế cho bệnh nhân có nguy cơ dễ tổn thương. Một nghiên cứu của Merck công bố vào tuần trước cho biết thuốc của họ có thể ngăn tình trạng bệnh COVID-19 nặng và tử vong vào khoảng 30%, thấp hơn nhiều so với báo cáo trước đó. Ban cố vấn tập hợp nhiều chuyên gia để đưa ra ý kiến chuyên môn cho Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ FDA. Số phiếu bầu sát sao phản ánh sự lo ngại của các chuyên gia rằng thuốc có thể khiến cho virus đột biến mạnh mẽ hơn để kháng lại. Đồng thời,
cũng có băn khoăn về tiềm ẩn các dị tật bẩm sinh nếu phụ nữ mang thai dùng thuốc này. Dù vậy, một thành viên ban cố vấn cho biết cần phải có một giải pháp như thuốc kháng virus này. COVID-19 vẫn đặt ra tình huống khẩn cấp. Thuốc của Merck là dạng viên uống, được nghiên cứu phát triển dựa trên chủng virus cũ thay vì biến chủng có quá nhiều đột biến như Omicron. Các loại thuốc điều trị COVID-19 có thể đóng vai trò quan trọng hơn trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh trong trường hợp vaccine và miễn dịch tự nhiên không còn đủ hiệu quả trước biến chủng mới. Trong khi đó, hãng Pfizer cũng đã nghiên cứu một loại thuốc tiềm năng mới. Thử nghiệm lâm sàng cho thấy thuốc của Pfizer ngăn được 90% tình trạng bệnh nặng và tử vong do COVID-19. FDA dự kiến đánh giá loại thuốc này trong vài tháng tới. Bệnh nhân sống sót khỏi tình trạng nguy kịch vì COVID-19 vẫn có gấp đôi nguy cơ tử vong trong năm tiếp theo so với những người không nhiễm virus hay chỉ có tình trạng nhẹ. Đó là kết quả nghiên cứu mới đăng trên ấn phẩm tiên phong về thuốc. Các nhà khoa học cho rằng tình trạng bệnh COVID-19 nặng khiến cho sức khỏe bị tàn phá nghiêm trọng. Vì vậy, phản ánh vai trò quan trọng của vaccine để ngăn trường hợp nhập viện. Giáo sư Art Manius tại Đại học Florida, Mỹ, tác giả chính của nghiên cứu cho biết, chúng tôi thấy rằng những người bệnh nặng vì COVID-19 cũng tăng đáng kể nguy cơ nhập viện trong vòng 6 tháng sau khi hồi phục. Nghiên cứu sâu hơn cho thấy các bệnh nhân nặng có nguy cơ tử vong cao hơn trong vòng 12 tháng. Nghiên cứu theo dõi hồ sơ sức khỏe điện tử của gần 13.700 người từng xét nghiệm PCR tại hệ thống bệnh viện Đại học Florida với 178 bệnh nhân mắc COVID-19 triệu chứng nặng, 246 người có triệu chứng nhẹ đến trung bình và số còn lại âm tính. Tất cả bệnh nhân trong nghiên cứu đều hồi phục từ COVID-19 và nhóm nhà khoa học theo dõi tình trạng sức khỏe của họ sau đó. Nghiên cứu đáng lưu ý vì nó cho thấy ở các bệnh nhân 65 tuổi, nguy cơ tử vong cao hơn hậu COVID-19 là rất rõ ràng. Tuy nhiên, do họ qua đời một thời gian dài sau khi nhiễm virus nên gia đình và bác sĩ thường không liên hệ tình trạng sức khỏe suy kiệt với COVID-19. 80% nguyên nhân tử vong không liên quan trực tiếp đến virus, nhưng bắt nguồn từ tình trạng sức khỏe suy yếu nghiêm trọng sau cuộc chiến sinh tử với virus. Trung Quốc đối diện áp lực gia tăng từ ca nhiễm COVID-19 nhập cảnh, đặc biệt là khi biến thể Omicron có vẻ lây lan rất nhanh. Theo Mễ Phong, phát ngôn viên Ủy ban Y tế Quốc gia nói vào ngày 30 tháng 11, ông cho biết thêm, số ca nhiễm COVID mới trên toàn cầu đang tăng lên. Nhiều nước ghi nhận con số kỷ lục. Đáng lo ngại hơn, chủng Omicron tiếp tục lây lan ở nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ. Trung Quốc đang phải chịu sức ép tăng cường để ngăn chặn COVID-19. Kể từ tháng 11, hầu hết ca nhiễm cộng đồng ở Trung Quốc đều tập trung ở các thành phố cảng và miền biên giới. Chúng tôi sẽ đẩy mạnh tiêm vaccine cho người già và đối tượng từ 3 đến 17 tuổi, đồng thời tăng cường miễn dịch trong nhóm ưu tiên. Đến ngày 29 tháng 11 đã có hơn 1,1 tỷ người Trung Quốc được tiêm phòng đầy đủ. Hàng ngàn người tị nạn dân tộc thiểu số Chin ở miền Tây Bắc Myanmar vẫn không ngừng vượt biên, chạy nạn sang nước láng giềng Ấn Độ do bị quân đội truy cùng đuổi tận. Họ mang theo nỗi sợ hãi và những câu chuyện kinh hoàng về sự đàn áp, đặc biệt là tại thị trấn Thanh Lan ở bang Chin. Theo Nikki, câu chuyện của Khun Piakhum, một mục sư 31 tuổi gây ám ảnh bậc nhất. Ông bị quân đội bắn tử vong vào tháng 9 trong lúc cố gắng chữa cháy ở một trại lánh nạn. Theo tổ chức nhân quyền người Chin CSRO, ông Khun còn bị lính chính phủ cướp đi chiếc nhẫn cưới sau khi qua đời. Thị trấn Thanh Lan nằm trên núi vốn có dân số thưa thớt, nhưng đến 10.000 người đã phải chạy nạn sau khi 254 ngôi nhà của họ bị quân đội đốt cháy. Ngọn lửa bùng lên từ đầu tháng 9 và vẫn cháy ngùn ngụt suốt 2 tháng qua. Tổ chức nhân quyền người Chin lo ngại về cuộc khủng hoảng nhân đạo trầm trọng hơn ở khu vực, khiến cho cuộc sống người dân rơi vào tình cảnh khốn cùng kể từ khi quân đội đảo chính vào tháng 2. Lửa cháy ở bang Chin và khói lan rộng sang các địa phương biên giới của Ấn Độ, bang Mizoram ở đông bắc Ấn Độ đã gồng gánh, cưu mang cho hơn 30.000 người tị nạn từ nước hàng xóm. Theo báo Nikki, quân đội đang tập trung đàn áp ở bang Chin vì đây là nơi có lực lượng vũ trang thiểu số CNF hoạt động mạnh. Ông Sui Kha, phó lãnh đạo CNF cho biết, quân đội đang cố gắng kiểm soát các thị trấn và giao tranh đã nổ ra ác liệt trên nhiều tuyến đường. Chính phủ Ấn Độ đang rơi vào thế lưỡng nan do khủng hoảng chất chồng ở bên kia biên giới. Đến nay, Ấn Độ vẫn duy trì hai cách tiếp cận song song, chấp nhận cho người dân tộc Chin tị nạn ở bang Mizoram. Tuy nhiên, không thiết lập trung tâm lánh nạn hay mở cửa cho tổ chức nhân đạo quốc tế. Ông Gautam Mukhopadhyay, cựu đại sứ Ấn Độ ở Myanmar, cho biết Ấn Độ đang cảnh giác, chờ đợi và hy vọng khủng hoảng sẽ sớm lắng dịu bằng một cách nào đó.
bang Mizoram và các địa phương Đông Bắc Ấn Độ rất thông cảm cho số phận của người Chin từ Myanmar. Nhưng chính phủ trung ương dường như không muốn ban hành chính sách cho phép người Chin tị nạn, bởi điều đó có thể kích động làn sóng di cư tràn lan. Hôm 1 tháng 12, Bộ trưởng Quốc phòng Nobukishi cho biết Nhật Bản đã yêu cầu phi đội chiến đấu cơ F-16 ngừng hoạt động cho đến khi được kiểm định an toàn sau sự cố ở tỉnh Aomori, Đông Bắc Nhật Bản. Trước đó, một chiếc chiến cơ F-16 của Mỹ thuộc căn cứ Misawa, nơi đặt trụ sở của cả quân đội Hoa Kỳ và lực lượng phòng vệ Nhật Bản, đã gặp sự cố khi bay. Phi công phải xử lý tình huống bằng cách vứt 2 thùng nhiên liệu xuống thị trấn Fukaura với dân số khoảng 7.600 người và hạ cánh khẩn cấp ở sân bay Aomori, khiến cho sân bay này phải tạm đóng cửa, ảnh hưởng đến nhiều chuyến bay nội địa. Sau đó, cảnh sát đã tìm thấy các mảnh kim loại và chất lỏng cách khoảng 20 đến 30 mét so với khu dân cư, được cho là rơi từ một trong 2 thùng nhiên liệu. Dấu vết về thùng còn lại vẫn chưa được tìm thấy. Trong khi đó, Thống đốc tỉnh Aomori Shingo Mimura khẳng định chính quyền tỉnh sẽ đưa ra phản đối mạnh mẽ với quân đội Hoa Kỳ và Bộ Quốc phòng về vấn đề này. Được biết, đây không phải là lần đầu tiên chiến đấu cơ F-16 của Mỹ gặp sự cố. Hồi năm 2015, một máy bay chiến đấu F-16 đã đổ thùng nhiên liệu xuống biển Nhật Bản ở ngoài khơi tỉnh Aomori. Năm 2008, một chiếc khác cũng đã thả thùng nhiên liệu xuống một hồ nước gần căn cứ Misawa. Lãnh đạo Kim Jong-un nói rằng Triều Tiên phải chuẩn bị cho chướng ngại vật khổng lồ vào năm sau, trong nỗ lực phát triển các lĩnh vực quốc phòng, nông nghiệp và xây dựng. Theo truyền thông nhà nước Triều Tiên, ông Kim phát biểu như trên vào thứ Tư trong cuộc họp của Ủy ban Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên. Nhà lãnh đạo nhận định, trong khi đất nước đối mặt với nhiều khó khăn kinh tế, đảng cầm quyền đã xoay sở đạt mục tiêu đề ra và thực hiện phần nào kế hoạch 5 năm đã công bố vào đầu năm 2021. Có những thay đổi tích cực trong vấn đề chính trị, kinh tế, văn hóa, quốc phòng. Nền kinh tế vẫn trụ vững và chúng ta gặt hái thành công to lớn trong nông nghiệp và xây dựng, ông Kim nói. Nhà lãnh đạo nói thêm, năm 2022 rất quan trọng vì chúng ta sẽ phải vượt qua chướng ngại vật khổng lồ như năm nay. Ông Kim đã nỗ lực thúc đẩy kinh tế và giải quyết vấn đề nguồn cung cấp năng lượng, nhưng theo Cơ quan Liên Hợp Quốc, Triều Tiên vẫn thiếu hụt điện và thực phẩm, nguyên nhân vì các lệnh trừng phạt quốc tế và đại dịch Covid-19 và thiên tai chất chồng. Triều Tiên chưa báo cáo bất kỳ ca nhiễm Covid-19 nào, dù thế giới đã phải trải qua nhiều làn sóng dịch bệnh với ít nhất 5 biến chủng đáng lo ngại. Dù vậy, Triều Tiên vẫn đóng cửa chặt biên giới, hạn chế di chuyển trong nước và ban hành nhiều biện pháp để kiểm soát hoặc phòng tránh dịch bùng phát. Hôm 1 tháng 12, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết ông muốn tổ chức cuộc đàm phán với các nước phương Tây để có đạt được sự đảm bảo rằng Liên minh quân sự Bắc Đại Tây Dương NATO sẽ không mở rộng lực lượng quân sự về phía đông. Ông Putin gay gắt. Mối đe dọa ở biên giới Tây của Moscow đang ngày càng lớn. Hãy nhìn xem cơ sở hạ tầng quân sự của NATO đang gần với biên giới Nga đến mức nào. Chúng tôi thực sự lo ngại về điều này và sẽ đưa ra các đòn đáp trả thích đáng với hành động khiêu khích của liên minh này. Tôi muốn nhấn mạnh một lần nữa, rõ ràng, Nga không hề đe dọa bên nào. Mọi lời cáo buộc đều là vô trách nhiệm. Tôi muốn gửi thông điệp đến Mỹ và các đồng minh của họ rằng Nga kiên quyết đạt được một số thỏa thuận nhất định để ngăn chặn bất kỳ động thái mở rộng lực lượng và hạ tầng quân sự nào của NATO về phía đông, cũng như hành vi triển khai hệ thống vũ khí sát sườn Nga để đe dọa chúng tôi. Người đứng đầu Điện Kremlin tuyên bố và đề xuất phương Tây thúc đẩy một cuộc đàm phán để đạt được thỏa thuận và đảm bảo cam kết trên cơ sở pháp lý thay vì hứa suông. NASA cảnh báo một tiểu hành tinh to hơn tháp Eiffel sẽ xâm nhập vào quỹ đạo trái đất. Thiên thể này được đặt tên là Neres, dài hơn 300 mét, có thể áp sát địa cầu vào ngày 11 tháng 12 trong bán kính 2,4 triệu dặm. Khoảng cách được NASA xếp vào nhóm tiềm ẩn nguy hiểm. Dù vậy, NASA nói không cần hoảng loạn bởi vì thiên thể dự kiến không gây ra ảnh hưởng đến trái đất. Nó sẽ sượt qua chúng ta với tốc độ 14.700 dặm mỗi giờ. NASA xem những vật chất không gian di chuyển trong bán kính 120 triệu dặm là vật thể gần trái đất, NEO. Hàng ngàn NEO đang được nhà khoa học theo dõi để xác định quỹ đạo của chúng có thể gây va chạm với địa cầu hay không. Vật thể di chuyển nhanh trong bán kính cách trái đất 4,65 triệu dặm được đánh giá là tiềm ẩn nguy hiểm. Chỉ cần chúng thay đổi nhỏ về quỹ đạo cũng có thể gây ra thảm họa trên trái đất. Thiên thể Nereus được phát hiện lần đầu tiên năm 1982. Nó bay ngang qua trái đất khá thường xuyên. NASA và Cơ quan Hàng không Vũ trụ Nhật Bản JAXA đã từng cân nhắc tấn công và xô lệch quỹ đạo của tiểu hành tinh Nereus bằng phi thuyền Hayabusa. Tuy nhiên, mới đây, các cơ quan vũ trụ đã nhắm vào mục tiêu mới là tiểu hành tinh Itokawa
trong nhiệm vụ thử nghiệm chuyển hướng tiểu hành tinh kép DART. Một kỹ sư hàng không người Anh cho biết rất tự tin tìm được chính xác vị trí rơi máy bay MH370, chiếc bay của hãng Malaysia Airlines, biến mất vào năm 2014 với 239 người di chuyển từ Kuala Lumpur tới Bắc Kinh, được xem là bí ẩn hàng không lớn nhất mọi thời đại. Suốt hơn 7 năm nay, kỹ sư Richard Godfrey đã sử dụng công nghệ theo dõi mới để tìm kiếm dấu vết của MH370. Ông khẳng định tín hiệu radio của hệ thống giống như mạng lưới dây điện, giúp xác định vị trí của máy bay ở độ sâu gần 4.000 mét dưới đáy biển. Ông Godfrey cho biết máy bay ở vị trí cách thành phố Perth của Úc hơn 1.900 km, ở nơi gọi là Broken Ridge, cao nguyên đứt gãy, một cao nguyên dưới đáy biển với núi lửa và các khe rãnh ở đông nam Ấn Độ Dương. Kỹ sư người Anh từng gây chấn động khi nói với kênh 7 News của Úc rằng ông nghĩ chuyến bay MH370 đã bị cướp bởi chính cơ trưởng người Malaysia Zahari Ahmad Shah và đó là một hành động cực đoan. Ông Godfrey khẳng định phi công đã cố tình chuyển hướng máy bay và khiến nó biến mất ở nơi hẻo lánh bậc nhất thế giới. Kỹ sư người Anh khẳng định vô cùng tự tin đã xác định được vị trí rơi máy bay và thời gian rơi là vào khoảng 8 giờ 19 phút sáng. Ông nói, chúng tôi đã có nhiều dữ liệu từ vệ tinh, khảo sát địa chất đại dương, phân tích dòng chảy, dữ liệu chuyến bay từ Boeing và bây giờ là công nghệ mới. Tất cả đều chỉ về một vị trí cụ thể dưới Ấn Độ Dương. Hồi tháng trước, ông Godfrey cho rằng cơ trưởng Shah đã mô phỏng một chuyến bay tại nhà mình. Trong đó, sẽ điều khiển máy bay đến cạn kiệt nhiên liệu giữa Ấn Độ Dương. Giới chức Malaysia từng lên tiếng phủ nhận vụ việc MH370 là có chủ ý của cơ trưởng. Kể từ khi máy bay biến mất bí ẩn năm 2018, có tổng cộng 33 mảnh vỡ được tìm thấy ở 6 quốc gia, bao gồm Nam Phi và Madagascar. Điều đó khiến cho chuyên gia cho rằng máy bay rơi ở Ấn Độ Dương. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14 giờ 30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.